Xin chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ hướng dẫn cho các bạn một câu hỏi mà Khanh nghĩ không chỉ riêng một khách hàng của Khanh hỏi mà tất cả những quý vị và các bạn đang hỏi. Đó là thu nhập khoảng 20 triệu thì các bạn có nên mua ô tô hay không? Và các bạn mua ô tô tầm khoảng nào? Thì nhu cầu của bên khách Khanh thu nhập 20 triệu và muốn được tư vấn một chiếc xe tầm khoảng 500 triệu. Thì Khanh xin phép chia sẻ cho khách hàng cũng giống như những khách hàng nào đang có nhu cầu và đang trong nhu cầu thu nhập 20 triệu và mua xe khoảng 500 để tất cả mọi người được rõ. Đầu tiên Khanh xin phép trả lời, nếu mà anh chị đã nghĩ đến vấn đề mua ô tô thì mua ô tô xứng đáng hoàn toàn. Nó sẽ mang lại cho anh chị giá trị. Cái thứ hai, trú nắng, trú mưa, tăng sức khỏe. Tăng sức khỏe là gì ạ? Khi các bạn đi trong một chiếc ô tô, các bạn được bảo vệ, ngồi trong máy lạnh và có điều hòa lọc qua không khí bụi, dẫn đến là các bạn sẽ không bị bệnh về đường hô hấp, các bạn sẽ không bị cảm về thời tiết. Các bạn hãy hình dung là nếu mà trời mưa rất là to mà các bạn phải lái một chiếc xe máy đi về, mà các bạn đi bình thường thì mình có một vợ, hai cháu, thì các bạn đi chung nguyên nhà thì như thế nào ạ? Rất là cực luôn các bạn. Thì các bạn ngồi trong một chiếc ô tô, các bạn được bảo vệ, thì các cháu, các con của mình, vợ của mình cũng được bảo vệ. Như vậy nó sẽ tăng tính an toàn hơn rất là nhiều. Ngoài ra các bạn còn sử dụng một chiếc ô tô khi mà các bạn đi về quê, chúng ta sẽ nhẹ nhàng hơn, bởi vì ô tô có cốp và các cháu được nghỉ ngơi thoải mái trong chiếc xe. Trong quá trình mà các bạn lái một chiếc ô tô, chúng ta đi di chuyển một cách nhẹ nhàng. Đó là những cái chia sẻ của Khanh cho những khách hàng thắc mắc về cái việc mà mua một chiếc ô tô như thế nào. Thì xung quanh kế tiếp đó là một tràng câu hỏi về những cái chi phí sử dụng xe như. Đầu tiên Khanh xin phép giới thiệu, đây là cái chiếc Hyundai Accent, nó sẽ nằm trong cái tầm tiền 500 triệu của mình. Lát nữa Khanh sẽ tư vấn cho các bạn chọn 500 triệu này chúng ta sẽ chọn chiếc xe nào phù hợp. Đầu tiên Khanh muốn chia sẻ với các bạn là chi phí sử dụng một chiếc ô tô. Thì đối với các bạn sử dụng ô tô thì Khanh nghĩ thời gian khởi điểm của mình thì một năm các bạn đi khoảng tầm 10.000 cây đến 15.000 cây, dẫn đến là một tháng các bạn chi phí gồm có tiền đậu xe nếu các bạn ở Hồ Chí Minh, còn các bạn ở tỉnh thì các bạn được tiết kiệm đi cái chi phí đậu xe, tiền xăng, tiền bảo hiểm vật chất, tiền chi phí bảo dưỡng, thì đâu đó các bạn chi ra cho chiếc ô tô này nó khoảng tầm 3 triệu rưỡi một tháng. Thì như vậy cái thu nhập của các bạn 20 triệu, các bạn đã đủ trang trải chi phí cho chiếc ô tô này rồi, trong trường hợp các bạn mua tiền mặt. Còn khi mà các bạn mua vay qua ngân hàng thì các bạn phải cân đối thêm cái phần chi phí trả hàng tháng của ngân hàng. Thì đối với cái chiếc Hyundai Accent, các bạn vay một tháng các bạn trả xung quanh khoảng tầm 6 triệu đến 8 triệu. Thì các bạn hãy cân đối cái chi phí đó nếu các bạn vay mức tối đa. Còn nếu mà các bạn chỉ vay 50% thôi, hoặc là các bạn vay 40% thôi, thì câu chuyện nó lại khác. Các bạn sẽ trả chi phí nó rơi vào khoảng 3-4 triệu thôi các bạn nha. Những câu hỏi lần đầu tiên sử dụng một chiếc ô tô thì các bạn sẽ có những cái chi phí phát sinh mà vô hình. Vô hình đó là gì ạ? Các bạn bị chi phí công an. Thì Khanh nghĩ là lái một chiếc ô tô thì các bạn nên tập cho mình một cái thói quen, đó là nhìn bảng trước khi chạy. Nhìn bảng vào những cái ngã tư, tất cả những ngã tư của Việt Nam đều có bảng cấm, đều có bảng thông báo. Thì các bạn hãy quan sát giúp giùm Khanh biển cấm đậu, biển cấm vào, biển cấm giờ, vân vân. Đó là những cái biển mà các bạn thường hay gặp khi mà các bạn lái. Còn các lái trong thành phố, còn khi các bạn đi đường trường, các bạn lưu ý giúp giùm Khanh biển tốc độ và biển cho phép vượt hay không cho phép vượt. Đó là những cái biển mà các bạn bắt buộc phải nhìn trước khi đi vào một cái đoạn đường nào, thì dẫn đến các bạn sẽ không tốn chi phí vô hình về công an. Cái chi phí thứ hai là một số bạn chia sẻ, khi mà chúng ta mới lái thì các bạn sẽ bị là móp méo đầu xe vân vân. Thì bảo hiểm đã lo cho các bạn rồi, các bạn đừng lo lắng về vấn đề đó. Bảo hiểm sẽ trả cho các bạn những chi phí rủi ro về việc mà chúng ta lần đầu tiên chúng ta mua một chiếc ô tô mà chúng ta sơ sót, sơ ý, làm trầy xe, làm móp chỗ này, móp chỗ kia. Và chiếc ô tô bảo vệ cho các bạn thì các bạn cũng đừng lo lắng.
tại vì nó sẽ bảo vệ cho chính mình. Thay vì các bạn đi xe máy, các bạn va vào chỗ đó thì chúng ta sẽ bị chảy máu, thì chiếc ô tô nó bị móp vào thì các bạn chỉ cần làm bảo hiểm thôi. Chúng ta cũng đừng có đặt nặng vấn đề là chiếc ô tô nó bị móp mà chúng ta xích xoa. Nó sẽ bảo vệ cho chính mình, các bạn nhớ nha. Cái đó nó còn hơn sức khỏe, còn hơn tiền bạc nữa các bạn. Sức khỏe thì không thể nào mà mua được đâu. Một vấn đề nữa là lần đầu tiên mua xe thì anh chị thường hay quan tâm đến giá trị bán lại của chiếc ô tô. Thì Khanh xin phép giới thiệu, đây là chiếc Hyundai Accent. Thì đây là một trong những chiếc xe bán chạy nhất phân khúc và có độ giữ giá rất là cao. Ngoài Hyundai Accent, giá dao động từ 470 triệu cho tới 540 triệu tùy theo phiên bản. Thì Khanh xin phép giới thiệu cho các bạn kế bên đây. Đây là chiếc Hyundai i10. Đây là chiếc Hyundai i10 cũng nằm trong cái tầm tiền 500, nó chưa tới 500 các bạn. Giá xe nó chỉ từ 300 mấy đến 420 triệu thôi. Thì Khanh xin phép đọc giá cụ thể của xe Hyundai i10. Thì nó sẽ từ 330 triệu cho các bản MT tiêu chuẩn cho đến các bản AT cao nhất nó là 415 triệu là giá niêm yết. Thì nó cũng phù hợp với các bạn. Cái khoang rất là rộng. Và ngoài ra các bạn, nếu mà các bạn chọn một chiếc xe có một cái cốp dài thì các bạn có thể chọn các bản sedan này. Đây là các bản sedan có một cái cốp rất là rộng để các bạn để được rất là nhiều vali trong đây. Ngoài ra nếu các bạn có một cái nhu cầu cao cấp hơn, ngoài ra đối với những anh chị có nhu cầu cao cấp hơn thì các bạn có thể cân đối lên cái chiếc Elantra. Thì Elantra nó sẽ tùy theo phiên bản. Giá dao động của nó là 580 triệu cho tới là 790 triệu. 580 triệu cho tới 790, nó tùy theo phiên bản. Nếu là mình một người cơ bản thì các bạn có thể chọn những cái phiên bản tiêu chuẩn. Elantra thì nó sẽ cho các bạn một cái thùng rộng nhất, ngồi dài nhất, thoải mái nhất trong 3 chiếc xe Khanh gợi ý, từ i10, Accent, Elantra. Elantra là to nhất các bạn nha. Thì nếu chúng ta cảm thấy là tiền bạc chúng ta thoải mái chút xíu thì các bạn có thể cân đối chiếc Elantra để các bạn có những cái cung đường nó mượt mà hơn, thoải mái hơn. Bởi vì sau khi đã các bạn chọn xong một chiếc xe thì Khanh muốn giới thiệu cho các bạn một chiếc xe có những cái trang bị gì cần thiết cho những người khởi đầu. Khanh xin phép chia sẻ, các bạn cần một chiếc xe sẽ có cân bằng điện tử, sẽ giúp cho các bạn lái chiếc xe tự tin hơn khi vào những khúc cua. Tại vì các bạn là một trong những người lái mới thì một chiếc xe có cân bằng điện tử sẽ giúp cho các bạn lái chiếc xe cực kỳ an tâm. Cái thứ hai, các bạn nên chọn một chiếc xe có hệ thống lóc cửa theo tốc độ. Lóc cửa theo tốc độ là gì? Cái chiếc xe của các bạn chạy trên 20 cây số trên giờ, tự động cửa xe sẽ bị lóc lại. Thì các cháu mà ngồi ở phía sau sẽ được cái chiếc xe khóa cửa lại. Các cháu cho dù có bấm kéo ở phía trong xe cũng không mở cửa được ra. Thì một chiếc xe các bạn chạy mà không có lóc cửa tự động thì nó rất là nguy hiểm. Chúng ta thường không bao giờ các bạn nhớ lóc cửa khi chạy, tại vì lâu lâu có những cái gọi là não cá vàng. Một cái trang bị nữa mà rất là cần thiết đó là hệ thống khởi hành ngang dốc. Các bạn chọn một chiếc xe nên có hệ thống khởi hành ngang dốc, giúp cho các bạn đậu ngay dốc cầu, chúng ta dỡ chân phanh lên, chiếc xe không bị trôi tuột ra phía sau. Đây là một trong những chức năng rất là cần thiết dành cho những người khởi đầu, mà một trong những bài thi mà các bạn phải trải qua khi các bạn thi bằng lái, nỗi ám ảnh của rất là nhiều người. Một trang bị nữa mà Khanh nghĩ là rất là cần thiết cho điều kiện Việt Nam đó là chiếc cửa gió hàng ghế sau nếu các bạn chọn những cái model là sedan. Giới thiệu với các bạn, đây là cái chiếc cửa gió hàng ghế sau, giúp cho các bạn ngồi ở đường Việt Nam nó sẽ thoải mái hơn ở những cung đường nóng của khí hậu miền Nam. Rất là hay luôn các bạn. Nếu các bạn có cái cửa gió hàng ghế sau này thì chúng ta sẽ gia tăng cái sự tiện nghi trên chiếc xe. Các bạn sẽ chọn thêm chức năng lên kính khi các bạn bấm lóc cửa. Tại vì bản thân Khanh và Khanh nghĩ tất cả mọi người lâu lâu sẽ có những lúc mà chúng ta lóc cửa lại mà các bạn quên lên kính. Thì câu chuyện quên lên kính
chúng ta sẽ bị nước vào trong xe nếu chúng ta đậu dưới trời mưa. Ngoài ra các bạn còn bị mất đồ trong xe thì các bạn trang bị thêm cái chức năng lóc cửa lại, 4 cánh kiến cửa tự động chạy lên. Chắc chắn chiếc xe của các bạn sẽ được an toàn hơn và gia tăng tính tiện nghi hơn. Thì những chiếc xe nãy giờ Khanh giới thiệu đều có những cái chức năng mà Khanh mới vừa đọc cho các bạn. Các bạn hãy cân nhắc chọn cho mình một chiếc xe phù hợp. Một chức năng nữa mà Khanh muốn giới thiệu cho những anh chị mới làm quen ô tô đó là Android Auto và Apple CarPlay. Thì Khanh thấy là mọi người thường hay treo cái điện thoại lên. Như vậy thì các bạn sẽ bị choáng tầm nhìn và chúng ta sẽ bị mất đi một ô nếu các bạn treo vào cái cửa gió, hoặc các bạn treo lên đây thì như vậy nó sẽ bị choáng tầm nhìn, đúng không ạ? Thì một chiếc xe có trang bị cho các bạn chức năng Android Auto và Apple CarPlay nó sẽ tiện dụng hơn rất là nhiều. Đây là cái bản đồ Google Maps, các bạn có thể ra lệnh bằng giọng nói. Chúng ta muốn đi đâu chúng ta chỉ cần bấm ra lệnh bằng giọng nói. OK Google, dẫn đường đến chợ Bến Thành. Đang điều hướng đến chợ Bến Thành. Các bạn thấy không mà, nó rất là hay luôn các bạn. Ngoài ra các bạn còn biết được, đối với bản đồ Google Maps, biết được đường kẹt xe hay không kẹt xe. Và các bạn biết được chính xác là thời gian mình đi đến một cái điểm. Tất cả nằm trong cái màn hình trung tâm. Các bạn lái xe nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Nhớ chọn chiếc xe có Android Auto hoặc Apple CarPlay sẽ gia tăng tính tiện dụng hơn rất là nhiều cho các bạn nha. Ngoài ra một trong những tính tiện dụng nữa đó là chiếc camera rear và cảm biến rear. Camera rear và cảm biến rear sẽ giúp cho các bạn lái chiếc xe không bị móp chỗ này, móp chỗ kia, và chúng ta biết được cái phần đuôi của các bạn định hướng vào chỗ nào. Biết được cái đuôi của các bạn có vật cản hay không vật cản. Đây là hai cái món mà chức năng an toàn rất là cần dành cho những khách hàng lần đầu tiên mua xe. Cảm biến rear và camera rear luôn các bạn nha. Các bạn đừng nên bỏ cảm biến rear mà sử dụng cảm biến rear mà không có camera rear, cũng đừng nên sử dụng camera rear mà không có cảm biến rear. Hai cái món này là phải đi đôi chung với nhau các bạn nha. Đến đây Khanh đã giới thiệu xong, gợi ý cho những anh chị là có mức thu nhập 20 triệu mua những chiếc xe trong khoảng 500 triệu. Thì mọi chi tiết về chi phí ra biển số cũng giống như chương trình khuyến mãi mong nhận được qua số điện thoại 0788 555 444. Bên Khanh sẽ giải đáp và chia sẻ từng trường hợp cụ thể. Tại vì mỗi chiếc xe nó sẽ có mỗi khuyến mãi khác nhau. Và những anh chị mua xe có nhu cầu mua vay qua ngân hàng thì bên Khanh cũng hỗ trợ. Tất cả trả lời cho anh chị qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp mọi thứ từ khuyến mãi, giao xe, thủ tục ra biển số cũng giống như vay ngân hàng, giúp cho các bạn đem chiếc xe về thoải mái nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Mong rằng video này hữu ích. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin chào và xin hẹn gặp lại.